Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục với series Tiệc này ăn gì. Chủ đề của hôm nay là nấu một buổi tiệc để gia đình và bạn bè ăn tất niên. Bây giờ chúng ta cùng vào bếp nấu một buổi tiệc gồm có 5 món thịnh soạn nha. Nấu không khó đâu, rất ngon mà lại nhanh nữa. Chỉ cần làm theo mình là sẽ thành công. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn cùng làm lẩu bò mắm ruốc đặc sản quê mình nha. Món này ai từng dùng qua thì khó mà quên được hương vị rất đặc trưng, vị ngọt tự nhiên của thịt bò tươi được tái cùng nước lẩu thơm đậm đà mùi mắm ruốc. Lẩu nóng hổi ăn kèm cùng nhiều loại rau, bún hấp dẫn vô cùng, đặc biệt phù hợp khi đãi tiệc hoặc dùng trong ngày mưa lạnh. Nào bây giờ chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có trước khi bắt đầu thực hiện ha. Hành tây thì mình sử dụng nửa củ thôi. Cắt miếng dày khoảng 1 cm như thế này. Phần mỡ này thì mình cắt thành khối vuông khoảng 1 cm. Nấu món này phải có tóp mỡ mới ngon nha. Chúng ta nên chọn mỡ gáy để làm tóp mỡ, ăn sẽ giòn hơn nha các bạn. Mình cắt thịt bò ra luôn nè. Mình cắt theo xớ ngang, độ mỏng vừa phải, bản to nhìn cho ngon ha. Không nên sắc quá mỏng, thịt dễ bị nát và món ăn kém hấp dẫn đó nha. Các bạn nên chọn thịt bò thăn, thịt bắp bò, nạc lưng, thịt sẽ mềm ngon hơn ha. Bây giờ mình làm tóp mỡ trước nha. Cho mỡ vào chảo và cho vào một ít nước. Thắng mỡ với lửa nhỏ vừa. Khi thấy tóp mỡ vàng như vậy là được. Nhớ cho hành đập dập cho thơm ha. Mình quên nên cho vào hơi trễ. Các bạn nhớ cho sớm hơn một chút nha. Mình tắt bếp và cho hết ra chén luôn nha. Nấu nước lẩu cũng đơn giản lắm các bạn. Mình cho vào nồi 2 muỗng canh mỡ lỏng. Món này chúng ta nên sử dụng mỡ sẽ thơm hơn nha các bạn. Tiếp theo cho sả băm. Xào lên. Cho tiếp phần tỏi băm. Và cho tiếp phần ớt luôn nè. Các bạn nhớ chừa lại mỗi thứ một ít để chút nữa mình cho vô nước chấm ha. Các bạn cho thêm 1 muỗng canh dầu màu điều để tạo màu sắc hấp dẫn cho món lẩu nha. Xào tất cả lên cho thơm. Cho tiếp 4 muỗng canh mắm ruốc vào. Mình sử dụng mắm ruốc Huế loại ngon. Món này mắm ruốc càng ngon sẽ càng thơm hơn nha. Cho thêm một ít tóp mỡ đã thắng lúc nãy vào. Xào đều tất cả lên. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Bây giờ mình múc ra khoảng 1 muỗng canh để dành chút nữa mình làm nước chấm. Sau đó cho tiếp nước dừa tươi vào. Mình sử dụng khoảng 1 lít nha. Nước lẩu này phải có vị đặc trưng của mắm ruốc. Do đó mình không sử dụng bột nêm hoặc muối để nêm. Toàn bộ mình chỉ lấy vị mặn từ mắm ruốc, vị ngọt từ nước dừa tươi. Nếu dừa không đủ độ ngọt có thể mình dùng thêm đường hoặc một chút bột ngọt tùy thích nha. Khuấy đều hỗn hợp lên. Và mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường. Ngoài ra các bạn có thể thêm một ít thơm và một ít sả cắt khúc nếu thích. Khi hỗn hợp sôi thì mình thử lại ha các bạn. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Mình cho hành tây vào sau cùng và tắt bếp. Mình pha phần nước chấm gồm có nè, 1 muỗng canh đường, 1,5 muỗng canh nước dừa tươi. Khuấy tan. Và cho 1 muỗng canh mắm ruốc lúc nãy vào. Khuấy đều lên. Và mình cho thêm tỏi, sả, ớt vào cho thơm nè. Các bạn xếp thịt bò ra đĩa, trang trí với hành tây ha các bạn. Rưới thêm dầu tỏi phi cho thơm và bóng bẩy. Món này nhìn hấp dẫn nhất ở đĩa thịt bò đó. Rắc thêm một ít sả khoanh và ớt nữa nha. Chia sẻ với các bạn cách làm món cá chân tương, một trong những cách chế biến cá hấp dẫn và dễ làm.
cũng dễ trang trí đẹp mắt để làm món chính trong các bữa tiệc. Nào bây giờ mọi người cùng vào bếp làm với mình nhé. Mình sẽ sử dụng con cá này nè. Bây giờ mình sẽ đánh vải nó nha. Đây là cá biển mình mua ở chợ Mỹ. Mình cũng không biết tên nó là gì nữa. Các bạn ai biết thì comment phía dưới video cho mình biết đấy nha. Con cá này mình mua đã được lấy phần ruột ra rồi. Đánh vải xong rồi đó thì mình cắt vây, cắt mang bỏ đi. Và cái phần răng cá mình cũng cắt luôn cho nó sạch nha. Ở Việt Nam thì dễ tìm cá đó. Các bạn có thể sử dụng cá chẽm, cá điêu hồng, cá lóc hoặc là các loại cá biển ít xương đều ngon nha các bạn. Mình chừa lại phần đầu và phần đuôi để trang trí cho đẹp mắt. Các bạn có thể cắt bỏ tùy thích. Mình lấy dao nhỏ nè, tách bỏ cái phần máu tanh ở sát cái phần xương sống trong bụng cá đó. Xong rồi mình dùng muối chà sát đều lên mình cá và trong bụng cá luôn nha các bạn. Rồi mình rửa lại cho sạch. Tiếp theo mình sẽ ngâm cá với nước trà pha loãng. Mình hay dùng cách này để làm cho sạch nhớt và nó bán đi mùi tanh cá rất là hiệu quả. Các bạn cũng có thể dùng chanh, chà sát đều lên mình cá cũng được ha. Mình ngâm trong 2 phút. Rồi mình rửa qua nước lạnh một lần nữa. Xong rồi để đây cho nó ráo nước. Tiếp theo mình sẽ sơ chế các nguyên liệu còn lại. Hành tím này thì mình băm nhỏ ra. Tỏi mình cũng băm ra luôn. Gừng thì mình cắt sợi nhuyễn. Đối với các món cá hấp thì không thể thiếu gừng nha các bạn. Với nấm mèo thì mình cắt sợi to như vậy nè. Nấm này thì mình đã ngâm nước và rửa sạch rồi. Nấm hương mình cũng cắt tương tự luôn ha. Mình dùng thêm nửa củ hành tây, cắt dày khoảng 1 cm. Hành lá thì mình cắt khúc khoảng 3 cm ha. Hành lá sẽ giúp món ăn thơm hơn, nên các bạn sử dụng nhiều một chút cũng được. Mình thêm một ít cà chua nữa nè. Mình cắt muối cao để lát nữa mình xếp lên đĩa cho đẹp và thêm vị cho món ăn nữa ha. Củ cà rốt này thì mình bào sợi một ít để mình hấp cùng, để điểm thêm màu sắc cho món ăn. Tiếp theo mình sẽ cho nước ấm vào ngâm bún tàu khoảng 15 phút để cho sợi bún nó mềm ra ha. Phần đậu phộng này thì mình đã rang rồi. Giờ thì mình giã nó bể sơ. Lát nữa mình sẽ rắc lên món ăn để ăn kèm. Bùi bùi ngon lắm đó các bạn. Như vậy là được nè các bạn. Nhớ bịt kín nha các bạn để giữ đậu giòn lâu. Bây giờ mình sẽ đi ướp cá nha. Mình cho gia vị vào đây để trộn cho đều rồi ướp nha các bạn. Cho vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. 1 muỗng cà phê đường. 1/3 muỗng cà phê tiêu. 1 muỗng cà phê tương hột. Và 1 muỗng canh rượu nấu ăn giúp cá thơm hơn khi mình hấp á. Nếu không có rượu nấu ăn, các bạn dùng rượu gạo cũng được ha. Trộn đều gia vị lên. Cho cá qua tô nè. Dùng tay mình xoa đều gia vị khắp lên mình cá nha. Bên trên, bên dưới và trong bụng cá luôn ha. Rồi mình ướp 15 đến 20 phút cho cá nó thấm gia vị. Bây giờ thì bún tàu cũng đã mềm rồi. Mình sẽ vớt ra cho ráo nước. Và mình cắt khúc ra khoảng chừng 7 đến 8 cm nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ phi tỏi. Cho 2 muỗng canh dầu vào chảo. Cho vào 1 muỗng canh tỏi băm. Phi lên. Khi tỏi gần vàng thì mình tắt bếp là được. Rồi mình cho ra chén luôn. Mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu tỏi cùng một ít tỏi phi vàng vào bún tàu trộn đều lên, giúp bún tàu không bị dính vào nhau khi hấp. Và mình dùng lại cái chảo này luôn. Cho vào 1 muỗng cà phê hành tím băm, phi lên cho thơm.
Rồi mình cho nấm mèo, nấm hương vào mình xào lên. Mình chỉ xào sơ cho nấm nó thơm và không còn vị hăng nữa, chứ mình không xào chín quá nha các bạn, vì chút nữa mình còn hấp nữa nha. Nêm vào nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê đường và một chút tiêu. Mình chỉ xào sơ cho nấm nó thơm và không còn vị hăng nữa, chứ mình không xào chín quá nha các bạn, vì chút nữa mình còn hấp nữa nha. Rồi tắt bếp ha, rồi mình cho ra đĩa luôn nè. Tiếp đến mình sẽ làm sốt để hấp cá. Cho một muỗng canh rưỡi dầu vào chảo. Mở lửa vừa. Cho phần hành tím còn lại nè. Một ít gừng và ớt vào. Xào lên. Khi nghe mùi thơm và mọi thứ đã săn lại là được, không cần vàng nha các bạn. Rồi mình tạm tắt bếp. Và mình cho vào đây một muỗng canh nước tương, một muỗng canh dầu hào, một muỗng canh rưỡi đường, 1/2 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng thì mình không cho vào nha. 2 muỗng canh tương hột. Tương này hơi mặn á, nếu mà tương có vị ngọt nhiều á, thì các bạn tăng lượng tương lên và mình giảm lượng đường lại nha. 1/2 muỗng cà phê tiêu. Nếu có bơ đậu phộng thì các bạn cho thêm 1 muỗng canh vào, sẽ béo và thơm hơn nha. Không có cũng không sao. Xong rồi mình cho thêm nửa chén nước, khoảng 120ml đó các bạn. Khuấy đều hỗn hợp và mở lửa cho nó sôi đều lên. Lưu ý là vị mặn của tương hột có khác nhau, nên mình thử và nêm nếm theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Xong rồi mình tắt bếp ha. Bây giờ thì mình đi hấp cá thôi. Mình dùng cái đĩa dài này nè, hấp để giữ nguyên con cá cho đẹp ha. Đầu tiên mình sẽ cho bún tàu lót bên dưới. Rồi đến hành tây, cà rốt bào sợi, một ít gừng. Và mình xếp cà chua xung quanh. Rồi đặt cá vào giữa. Xếp thêm bún tàu bên cạnh cá. Cho thêm lên mặt cá một ít bún tàu và nấm mèo, nấm hương, hành tây, hành lá và gừng. Rưới nước sốt tương lúc nãy lên mặt cá nè, khoảng 4 muỗng canh nha các bạn. Các bạn cũng có thể dựng đứng con cá lên để phần bụng cá xuống dưới nó cũng đẹp lắm các bạn. Vậy là xong rồi đó các bạn. Bước cuối cùng là mình sẽ đem đi hấp cá. Các bạn có thể hấp bằng nồi hấp trong 25 đến 30 phút tính từ khi nước sôi. Vì cái đĩa này của mình khá dài, không hấp ở trong nồi sửng được, cho nên hôm nay mình sẽ hấp trong lò nướng nha các bạn. Đầu tiên mình mở lò ở nhiệt độ 200 độ C, chế độ 2 lửa có quạt, 25 đến 30 phút, tùy theo cá lớn hay nhỏ nha các bạn. Cho nước đun sôi vào khay nè, đặt khay nước ở bên ngăn dưới và đặt đĩa cá ở ngăn giữa của lò. Dùng giấy nhôm mình che bên trên để cá không bị khô mặt trong quá trình hấp. Đóng nắp lò lại và mình sẽ chờ nha các bạn. Sau 25 phút rồi, mình lấy cá ra nha. Thơm quá đi các bạn ơi. Mình cùng xem thành phẩm nha. Nhìn hấp dẫn chưa nè? Món này mình có thể dùng đãi tiệc rất ngon và bắt mắt nữa đó. Mình trang trí thêm cho đẹp rồi dùng hết các bạn. Mình gạt bớt đi phần bún tàu, hành gừng ở trên mặt cá và mình trùm lưới cà rốt lên cá. Làm lưới cà rốt này mình sẽ chia sẻ ở clip khác nha các bạn. Cho thêm hành và ớt tỉa hoa. Rắc một ít đậu phộng rang lên mặt cá. Vậy là xong rồi đó các bạn. Làm món gỏi tai heo chua ngọt hấp dẫn nha các bạn. Tai heo giòn ngon trắng tươi, kết hợp với nhiều loại rau củ giòn thơm, hòa quyện cùng vị chua ngọt và cay nhẹ của ớt sừng tươi, phải nói là kích thích vị giác cực mạnh luôn. Tai heo và mũi heo này khoảng 1 kg đó. Mình mua về cạo và rửa sạch, cắt bỏ đi phần tai trong. Các bạn nên nhờ người bán làm giúp ha. Mình dùng muối và chanh chà sát bề mặt rồi rửa lại cho sạch nha. Cắt đôi nó ra cho dễ luộc ha. Tai heo này mình sơ chế sạch rồi nè các bạn.
Bây giờ mình sẽ đi luộc tai heo. Cho khoảng 1,5 lít nước vào nồi. Cho tai heo vào luộc. Lượng nước phải ngập thịt nha các bạn. Cho vào nồi luộc một ít hành tím cắt lát nè. Vài lát gừng. Nửa muỗng canh muối. Nửa muỗng canh giấm. Và mình sẽ luộc với lửa vừa ha. Các bạn nhớ thăm chừng và trở thịt trong quá trình luộc nha. Trong lúc chờ đợi mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu còn lại. Hành tím này mình sẽ bào mỏng để phi vàng như vậy nè các bạn. Cà rốt thì mình sẽ bào vỏ ra và sau đó rửa sạch. Tiếp theo chúng ta cắt khúc ra khoảng 5 cm như vậy nè. Xẻ mỏng chừng 1 cm rồi sắn ra nhỏ như thế này. Mình dùng cái sắn răng cưa này sắn cho đẹp ha. Củ cải trắng này mình cũng làm tương tự nha. Mình để riêng các thứ cho dễ sơ chế nha. Dưa leo thì mình để nguyên vỏ xanh, lấy phần bên ngoài và cắt bỏ đi phần ruột dưa để dưa không bị ra nước và giòn hơn. Ngoài ra các bạn có thể thêm ngó sen nè, rau bồn bồn hoặc rau củ khác tùy thích nha. Rồi cũng sắn giống như vậy luôn. Ớt sừng thì mình dùng loại ít cay, bỏ hạt rồi sau đó cắt sợi. Bạn nào thích ăn cay thì mình cho nhiều hơn. Cho vào củ cải trắng nửa muỗng canh muối, xóc lên cho đều. Và mình để 10 phút để loại bớt đi vị hăng của củ cải á. Cà rốt thì các bạn cho vào một ít nước nè. 1 muỗng cà phê muối để ngâm trong 5 phút và rửa sạch là được ha. Dưa leo mình cũng làm như vậy luôn. Sau đó vớt củ cải trắng ra, rửa sạch và vắt sơ cho ráo nước. Cà rốt và dưa leo mình cũng làm tương tự như vậy ha. Bây giờ mình sẽ cho tất cả rau củ vào chung để ngâm giấm đường cho nó ngấm trước nè. Cho vào 4 muỗng canh đường. Trộn đều lên và mình chờ khoảng 10 đến 15 phút. Tiếp đến là mình cho vào 4 muỗng canh giấm rồi trộn đều lên. Tỷ lệ giấm đường tính theo muỗng canh là 1:1 nha các bạn. Bạn nào làm nhiều rau củ thì cứ nhân lên mà làm ha. Các bạn có thể ngâm giấm đường trước qua đêm, ngày hôm sau mình trộn gỏi cũng rất ngon nha. Mình cắt hành tây theo chiều ngang để có những khoanh tròn đẹp. Các bạn có thể cắt dọc cũng được, tùy thích nha. Cắt dày một chút nha các bạn. Và mình cho qua ngâm trong nước đá để hành được giòn hơn và giảm bớt đi vị hăng. Xong rồi mình vớt ra. Cho vào 1 muỗng canh đường và 1 muỗng canh giấm. Trộn đều. Để đây cho hành ngấm nha. Cắt rau thơm ra to to như thế này để rau không bị đen và nhũng lúc trộn gỏi. Quay lại nồi luộc. Sau 25 phút thì tai heo đã chín. Các bạn có thể thử bằng cách dùng đũa xiên thử ở phần dày nhất của tai heo. Xiên dễ dàng là đã chín rồi đó. Lưu ý là không luộc chín quá, tai heo sẽ bị nhão và mất đi độ giòn, làm món gỏi không còn ngon nữa nha các bạn. Mình luộc khoảng từ 20 đến 30 phút, tùy theo tai heo lớn hay nhỏ ha. Đừng quên trở tai heo trong quá trình luộc nha. Giờ thì mình vớt nó ra. Cho ngay vào thau nước đá để tai heo săn giòn và không bị đen. Để nguội rồi mình vớt ra để ráo ha. Tất cả rau củ lúc nãy, cà rốt, củ cải trắng, dưa leo đã ngấm giấm đường rồi. Mình vớt ra cho ráo. Và mình vớt hành tây ra luôn. Bước tiếp theo thì mình sẽ pha nước trộn gỏi gồm có 2 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước, khuấy đều lên. Có thể dùng nước sôi cho nhanh tan đường nha các bạn. Tiếp theo là 2 muỗng canh nước cốt chanh. Thêm nửa muỗng canh tỏi băm. Bạn nào ăn cay thì cho thêm ớt băm nha. Bây giờ thì mình cắt tai heo ra, miếng mỏng như thế này nè. Có độ dài một chút để không bị vụn nha các bạn. Cái gân này giòn lắm luôn nè. Phần mũi heo các bạn cũng cắt giống như vậy ha. Phần này ít béo và giòn lắm đó nha.
Gần xong rồi, mình tiến hành trộn gỏi nữa là hoàn thành ha. Mình dùng cái thau lớn cho dễ trộn nha. Cho phần thịt vào thau. Cho vào 3 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn đều lên. Chờ 10 phút cho tai heo thấm. Như vậy mới ngon nha các bạn. Tiếp theo mình cho tất cả rau củ vào. Trộn đều lên. Cho ớt sừng vào trộn chung. Chan thêm 1 muỗng canh nước trộn gỏi cho thêm đậm đà nè. Lúc này các bạn có thể nêm nếm tùy khẩu vị gia đình các bạn nhé. Bạn nào thích vị chua nhiều hơn chút thì mình thêm chanh hết. Cho rau thơm vào cuối cùng trước khi bắt đầu ăn, để rau giữ được mùi thơm lâu và không bị đen nha các bạn. Nhìn hấp dẫn nên thèm quá luôn các bạn ơi. Tiếp theo mình pha hỗn hợp nước mắm gồm có 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước sôi. Khuấy đều lên cho tan đường. 1 muỗng canh nước cốt chanh. 1 muỗng canh rưỡi nước mắm. Khuấy đều và cho tỏi ớt băm vào sau cùng. Như vậy là mình đã chia sẻ xong món gỏi tai heo thơm ngon nhất mà mình đã từng làm rồi đó các bạn. Mình gắp gỏi ra đĩa nè. Cho hành phi, đậu phộng rang lên mặt. Gỏi được dùng kèm bánh phồng tôm, nước mắm chua ngọt nữa nha. Chia sẻ với các bạn cách luộc gà mà không cần nước nha. Cách làm độc đáo giúp gà thấm gia vị. Thịt gà gần như giữ được hoàn toàn chất ngọt và thơm vô cùng. Chấm cùng với nước chấm chua cay mặn ngọt nữa thì bao ngon luôn nha. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị những nguyên liệu này trước nha. Mình cắt nhỏ một củ hành tím này ha. Lá chanh thì mình xắt nhuyễn một vài lá để cho vào nước chấm. Ớt thì mình dùng 2 trái, cắt nhỏ ra cho vào ướp gà, và 1 trái thì mình làm nước chấm. Hành tây thì mình cắt ra thành những thanh dài, độ dày khoảng 2 cm như thế này, để lát nữa mình lót dưới đáy cho gà thơm hơn, và để gà không có bị mặn do thấm muối đó các bạn. Sả thì mình dùng sáo tép, dùng chày mình đập dập sơ ra, và sau đó mình cắt đôi cho cây sả nó ngắn á, mình dễ xếp vào đáy nồi hơn. Bây giờ thì mình pha gia vị để ướp gà, cho vào cối 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng rưỡi cà phê tiêu. Cho hành tím và ớt vào. Bạn nào không ăn cay được thì mình không dùng ớt nha. Giã nhuyễn tất cả ra để cho hành tím và ớt hòa cùng với phần gia vị luôn. Cuối cùng mình cho vào đây thêm 1 muỗng canh dầu, trộn đều lại một lần nữa. Hỗn hợp vừa pha lúc nãy đó, các bạn massage thật đều lên da gà để gà thấm đều gia vị ha các bạn. Phần bụng gà thì mình cũng làm tương tự luôn nè. Mình xẻ cái phần bụng gà ra để gà dễ chín hơn đó, hoặc các bạn để nguyên phần bụng cũng được ha. Để nguyên bụng thì mình cũng nhớ là mình chà đều gia vị vào phần trong luôn nha. Và nhớ mình nhét cả cái phần sả cây cũng như là rau răm vào trong bụng gà luôn nha các bạn. Sau khi đã áo đều gia vị á, thì mình để đây ướp gà trong từ 30 phút đến 1 tiếng ha, để gà thấm gia vị nha. Trong lúc đó đấy thì mình chuẩn bị một cái nồi để ủ gà. Các bạn chuẩn bị một cái nồi á, có đáy dày một chút nha. Sau đó thì mình lót ở mặt dưới của đáy nồi 2 cái lớp giấy bạc. Mình cho vào đây 1,5 chén muối hạt, khoảng 350 đến 400 gram đó các bạn. Mình dàn đều ra dưới đáy nồi ha. Tiếp tục thì mình xếp những cái khoanh hành tây đều lên bên trên. Rồi mình cho thêm sả cây cắt khúc nè,
rau răm nè. Và một ít lá chanh, khoảng chừng chục lá là vừa nha các bạn. Cuối cùng thì mình xếp con gà đã ướp vào. Mình xếp gà gọn gàng vào trong nồi nè. Cho lên mặt thêm vài cái lá chanh, vài cọng sả. Và cuối cùng thì mình rưới lên gà 1 muỗng canh rưỡi nước mắm. Bây giờ thì mình dùng thêm một miếng giấy bạc nữa, phủ kín lên trên con gà, rồi mình đậy nắp kín lại và mình đem đi nấu nữa là xong nè. Đặt nồi lên bếp và mình để lửa ở mức trung bình nhỏ nha. Bếp của mình có 6 số thì mình sẽ sử dụng ở số thứ 2 nha. Không để lửa quá to sẽ gây cháy nồi, cũng như là không để lửa quá nhỏ ha các bạn. Nếu thích video và cách mình hướng dẫn thì các bạn nhớ bấm like, ủng hộ mình nha. Nhớ nhấn nút đăng ký và biểu tượng cái chuông để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha các bạn. Thời gian hầm thì từ khoảng 40 đến 60 phút tùy theo con gà lớn hay là nhỏ nha. Con gà của mình khoảng 1,8 kg thì mình sẽ hầm trong vòng 50 phút nha các bạn. Nấu được một lúc thì các bạn sẽ nghe vài tiếng nổ lốp đốp của muối ở trong nồi á. Bây giờ nhiệt độ trong nồi làm chín gà. Các loại rau thơm và lá chín nó tỏa mùi thơm quá luôn các bạn ơi. Nấu gà mà thơm như là được xông thảo dược vậy đó các bạn. Cho vào chén 1 muỗng canh muối hồng hoặc là muối biển, 1 muỗng canh đường, và mình vắt vào đây khoảng hơn 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng cà phê tiêu, trộn đều lên. Sau đó mình cho ớt cắt lát và lá chanh sắc sợi vào. Món muối tiêu chanh chua chua ngọt ngọt mặn mặn rất hợp với món gà ủ muối này đó các bạn. Sau 50 phút thì các bạn mở nắp nồi ra. Dùng cây xiên thử vào cái phần thịt dày nhất của con gà. Nếu không thấy nước hồng chảy ra nữa là gà đã chín rồi đó các bạn. Mình tắt bếp và đem gà ra thôi. Wow, vừa mở lớp giấy bạc bên trên là đã thấy mùi thơm của sả, của lá chanh với mùi của gà bốc lên thiệt là thơm luôn các bạn. Túm vào góc giấy bạc là mình dễ dàng dỡ con gà ra rồi. Các bạn xem phần nồi không hề bị cháy hay là bị đen gì cả nha. Mình cho gà ra đĩa ăn kèm với rau sống, nước chấm ha. Nói nhỏ nghe nè, hôm nay mình sẽ tiết lộ một công thức chuối chiên mà mình rất quý. Thành phẩm bánh chuối có vỏ ngoài giòn xốp, giữ được độ giòn rất lâu. Trong video, mình cũng sẽ bật mí những lưu ý quan trọng và mẹo nhỏ khi chiên, giúp bạn có được những chiếc bánh chuối chiên phồng to, rỗng ruột, đẹp mắt và thơm ngon như ý. Trước tiên mình sẽ đi pha bột. Mình dùng 3 loại bột là bột gạo, bột mì và bột chiên giòn. Để bánh có độ giòn xốp ngon nhất, mình nên dùng bột gạo lọc nha các bạn. Mình dùng bột gạo lọc loại này nè. Các bạn chọn bột gạo mới, trắng và có độ tinh khiết ha. Bột sẽ thơm và không bị mùi mốc nha các bạn. Nếu không có bột gạo lọc thì các bạn có thể thay thế bằng bột gạo bình thường cũng được. Mình pha bột vào một cái thau lớn, cho vào đây 200g bột gạo lọc, 50g bột mì và 150g bột chiên giòn. Để bánh có độ ngọt vừa phải, mình cho vào đây 80g đường, thêm 1 muỗng canh bột nghệ để bánh có màu vàng ươm đẹp mắt, thêm 350ml nước lạnh và 200ml nước cốt dừa lon. Khuấy kỹ để hòa tan bột cũng như là các nguyên liệu khác. Mình sẽ ủ bột trong vòng từ 1 đến 2 tiếng cho bột thật là ngấm nước, bột nở đều ha. Bạn nào có thời gian thì mình để ủ qua đêm 8 tiếng trong tủ lạnh nha. Nhớ là mình sẽ cho bột nở vào trước khi chiên, vì bột nở hoạt động ngay lập tức khi mà mình trộn nước vào đó, nên mình không được trộn trước nha các bạn. Ngoài phần pha bột thì mình sẽ chia sẻ thêm những lưu ý quan trọng khi chiên chuối để đạt được độ phồng giòn tối ưu. Các bạn nhớ là xem đến cuối video để không bỏ lỡ bất kỳ mẹo hay nào nhé. Mình dùng chuối xiêm hay còn gọi là chuối sứ để chiên nha các bạn. Chuối xiêm chín thường có vỏ màu vàng đậm, đôi khi có đốm đen nhỏ nhỏ trên vỏ. Tránh chọn những quả có vỏ còn xanh hoặc là quá chín rụt nha.
Chuối xiêm chín sẽ mềm vừa phải khi bạn ấn nhẹ vào vỏ đó. Nếu chuối chưa chín đủ thì sẽ bị chát. Chuối chín quá mềm thì chuối có thể đã nẩu, không còn giữ được độ ngon khi chiên đó các bạn. Nãy chuối của mình đang chín vừa đẹp để chiên rồi nè. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị bột để tiến hành chiên luôn ha. Phần bột mình lấy ra từ trong tủ lạnh và để ở nhiệt độ bình thường cho hết lạnh khoảng 2 tiếng. Và bây giờ pha vào đây thêm 1 muỗng canh bột nở, hòa tan. Thêm mè đen để tạo hương vị cho bánh chuối nha. Để áo chuối chiên được dễ dàng hơn thì mình đổ bột ra một cái khuôn chữ nhật rộng và phẳng như thế này. Dùng một cái chảo sâu lòng và đổ ngập dầu. Bật bếp làm nóng dầu và tiến hành đi ép chuối luôn ha. Để ép chuối thì mình cắt một cái túi ziploc và cuộn nguyên trái chuối vào để tạo hình. Sau đó dùng một cái vật phẳng nặng như là tấm thớt để ép cho chuối dẹp ra với chiều dài mong muốn ha các bạn. Ở đây mình có một cái dụng cụ ép chuối mà các bạn có thể tìm mua rất nhiều trên các sàn thương mại điện tử. Mình có để link mua tham khảo dưới phần mô tả nha. Ưu điểm là có mặt trên bằng kiếng để mình có thể nhìn thấy và kiểm soát được chiều dài của trái chuối khi ép. Ngoài ra nó còn có tay cầm để ép nữa nha. Mình cho chuối vào và ấn từ từ xuống nè. Dài như thế này là ổn rồi đó. Mình cho chuối vào bột và rưới bột lên trái chuối cho bột áo đều ha. Quay lại với chảo dầu để thử xem dầu đã đủ độ nóng chưa. Mình sẽ nhỏ một giọt bột vào. Nếu bột nổi lên là dầu đã được rồi đó các bạn. Mình có mua một cái dụng cụ dài như thế này giúp dễ lấy chuối và áo đều bột hơn. Không có thì các bạn dùng thìa và đũa bình thường cũng được. Khi dầu đạt độ nóng thì mình để mức lửa trung bình để chiên nha. Nhẹ nhàng cho trái chuối đã áo bột vào chảo. Chuối sẽ từ từ se mặt và nổi lên. Mình nhẹ nhàng lật ngược lại, chiên đều hai mặt trong khoảng 2 phút. Đến khi trái chuối chín và se hai mặt có màu vàng nhạt như thế này thì mình lập tức vớt ra áo bột lần thứ hai. Lưu ý là mình sẽ áo ngay khi chuối còn nóng, vừa vớt ra khỏi dầu như thế này nha các bạn. Rồi nhanh tay cho trái chuối vừa áo lần 2 vào chảo tiếp tục chiên. Lần này mình lưu ý là khi chuối vừa nổi lên là các bạn dùng muỗng để tưới dầu lên bánh chuối, hoặc là mình ấn chuối xuống cho ngập dầu. Những động tác này sẽ giúp cho chuối được nở phồng đều và to tròn hơn đó. Những trái chuối đầu tiên có thể nó cũng không được phồng to như ý muốn, nhưng càng chiên về sau thì bánh chuối sẽ dễ dàng phồng to hơn do dầu đã đạt độ nóng già rồi đó. Và mình cũng thao tác quen tay hơn nữa. Chiên đến khi vỏ ngoài của chuối có màu vàng giòn và phồng to như thế này, khoảng từ 3 đến 5 phút là được rồi đó các bạn. Mình vớt chuối chiên và để trên giấy thấm dầu cho ráo ha. Lưu ý là mình dùng vá để vớt hoặc là đỡ ở dưới bánh chuối, không dùng đũa kẹp sẽ làm xẹp hai bên của bánh chuối hen các bạn. Một lưu ý nữa là khi chiên xong, mình dựng đứng quả chuối lên và không để đè nhiều lớp chuối lên nhau để chuối được ráo dầu và không bị hấp hơi làm xẹp chuối. Giữ nhiệt độ dầu ở mức trung bình để chuối chiên đều và giòn ha. Nếu dầu quá nóng, chuối sẽ bị cháy bên ngoài nhưng bên trong chưa kịp chín. Đừng chiên quá nhiều chuối cùng một lúc để giữ nhiệt độ dầu ổn định, giúp chuối nở phồng và giòn đều nha. Khi chuối được ép dẹp, diện tích tiếp xúc của chuối với bột chiên sẽ lớn hơn, giúp lớp bột phủ đều hơn xung quanh trái chuối, tạo điều kiện cho bột nở ra khi chiên, làm cho bánh phồng lên một cách tự nhiên. Đồng thời việc ép dẹp chuối cũng giữ lại được độ ẩm bên trong khi chiên. Hơi nước khi gặp nhiệt độ cao của dầu chiên sẽ bốc hơi làm cho lớp bột bên ngoài phồng lên. Đây là yếu tố quan trọng giúp cho bánh chuối có lớp vỏ giòn và phồng đẹp mắt. Mình cứ chiên như vậy cho đến khi hết bột và chuối ha. Đây là thành phẩm chuối chiên của mình nè. Những chiếc bánh chuối dài có màu vàng ươm bắt mắt. Các bạn xem nè, bánh phồng to và tròn ủng luôn. Phần vỏ bánh rất giòn, xốp nhưng không hề bị cứng nha. Bánh này nếu để qua ngày, khi ăn chỉ cần nướng lại trong nồi chiên không dầu là ngon y như mới luôn. Bây giờ chúng ta cho nước lèo ra và dùng lẩu nha.
Dọn ăn cùng rau muống cọng và tần ô nè, có thêm kèo nèo hay cải bẹ xanh tùy thích ha. Nhớ thêm bún tươi nữa ha. Gắp một ít bún vào chén. Khi nồi lẩu sôi riu riu thì mình nhúng rau vào cho chín tái. Rồi đến thịt bò, mình nhúng vừa chín tới ăn cùng. Ngon lắm luôn các bạn ơi. Có thể chấm thêm nước chấm cho đậm đà nè. Thịt bò rất mềm, thấm nước lẩu, đặc trưng mùi mắm ruốc rất là hấp dẫn. Có thêm vị béo béo của tóp mỡ, mùi thơm của sả, của tỏi, vị cay nhẹ của ớt. Nước lẩu có vị đậm đà nhưng rất dịu. Rất thơm chứ không quá gắt mùi mắm. Như vậy mới đúng vị nha các bạn. Phải nói là ngon không thể tả. Mùi mắm làm kích thích vị giác vô cùng. Ăn đến đâu thì các bạn nhúng đến đó, để bò được mềm và rau giòn ha các bạn. Rau không bị đen nữa nè. Món này các bạn có thể tiêu thụ một lượng rau nhiều mà không hề ngán. Giờ thì mình mời các bạn cùng thử thành phẩm với mình nha. Tuy hấp trong lò nhưng cá rất mềm và ngọt. Thơm hành, gừng cùng mùi thơm đặc trưng của tương hột. Vị rất vừa ăn. Bún tàu mềm nhưng vẫn giữ được độ dai, không bị nhão, không bị dính cục nha các bạn. Bún thấm sốt tương cùng nước ngọt của cá khi hấp nên rất thơm và béo. Nấm thì giòn giòn, ăn rất là thích. Món này các bạn cuốn bánh tráng, thêm một ít rau sống hoặc ăn với cơm đều hấp dẫn nha. Miếng thịt chín mềm nhưng không bị nhão nha. Phần mỡ của tai heo vừa phải giúp gỏi béo khi ăn. Mỡ này không ngấy mà rất giòn nha. Chấm thêm chút nước mắm cho đậm đà nè. Dùng kèm với bánh phồng tôm nè. Gắp gỏi cho vào. Chan thêm một ít nước mắm nữa. Gỏi chua chua, ngọt ngọt, hòa cùng vị cay nhẹ của ớt, thơm của đậu phộng rang, hành phi, giòn rụm của bánh phồng tôm thật thích. Tai heo thấm vị, mềm, thơm, giòn sần sật khi nhai, hòa cùng độ giòn ngọt của rau củ rất là hấp dẫn. Món này mình có thể ăn nhiều mà không bị ngán nha. Kích thích vị giác mạnh nên có thể dùng làm món khai vị cho bữa tiệc hoặc dùng làm món nhắm với rượu bia thì rất tuyệt. Mình xé đùi gà và chấm với nước chấm mình vừa pha lúc nãy đó. Các bạn thấy hấp dẫn chưa nè? Món này các bạn dùng với cơm, với xôi, bún đều ngon. Nhâm nhi với chút bia thì rất là tuyệt luôn nha. Chúc các bạn luộc gà thật là ngon nha. Bẻ bánh re nè, bạn sẽ thấy phần ruột bánh rỗng, phồng giòn. Bên trong là phần nhân chuối mềm mịn, ngọt ngào, hòa quyện cùng lớp bọt giòn rụm bên ngoài. Vỏ bánh có độ ngọt vừa phải, không quá gắt, tạo nên sự cân bằng, ăn không bị ngán mà dễ ghiền lắm đó các bạn. Với công thức đơn giản và dễ làm này, chúng ta đã làm được chuối chiên ngon cho gia đình thưởng thức, không thua kém gì ngoài tiệm. Nếu bạn thích, hoàn toàn có thể dùng công thức này để kinh doanh. Hy vọng các bạn sẽ thử làm món bánh này tại nhà và thành công. Đừng quên chia sẻ kết quả với mình nha. Nếu các bạn thích, hãy bấm like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức thú vị khác nhé. Nếu bất kỳ có câu hỏi hay góp ý nào, các bạn hãy để lại bình luận phía dưới. Mình rất mong nhận được sự phản hồi và chia sẻ từ các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo nhé. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.